Tôi sinh ra tôi sinh năm 1938. Sinh ra trong một cái gia đình rất là nghèo, ở một cái huyện miền núi thuộc tỉnh Quảng Ngãi, miền Trung. Cha mẹ thân sinh của tôi ông già của tôi hồi xưa là ông làm nghề xe kéo. Cái xe kéo lúc đó chưa có xe xích lô, hồi đó chỉ xe kéo thôi. Bà già tôi thì làm cái nghề gánh nước mướn. Rồi sinh ra tôi, bà chị tôi, rồi tôi và một đứa em gái nữa. Thì gia đình tôi gồm tất cả là 6 anh em. Tôi là con thứ hai trong gia đình. Trong cái thời kỳ từ mới lúc sinh ra đó cho tới năm 1945 á, lúc đó là gia đình ông già bà già tôi đó ở trong cái vùng của Việt Minh, tức là vùng kháng chiến đó, ở Liên Khu 5 á. Thì ở trong vùng kháng chiến thì rất cực khổ rồi, nhưng mà vì nhà mình nghèo, nhà cha mẹ nghèo cho nên còn cực khổ hơn. Tức khoảng năm 45 á, thì tôi đã được 7 tuổi rồi. Thì lúc đó đã bắt đầu làm được những mấy cái việc nhỏ nhỏ để mà giúp cho cha mẹ. Bà chị tôi thì lúc đó bà đã được 13 tuổi rồi. Thì lúc đó bà chị tôi đã bắt đầu phụ với ông già bà già. Thì khi mà xe kéo hết còn không có người đi nữa, hết còn làm được làm xe kéo nữa, thì ông già tôi đó trở qua cái nghề mà lên trên rừng, lên trên núi á, chứ không có rừng, lên trên núi đốn củi. Thì lúc đó bà chị tôi đi phụ với cha tôi. Còn tôi thì lúc đó mới có 7 tuổi thôi, thì ở nhà phụ với bà già bắt công việc ở nhà, như là coi chăn bò rồi này kia. Thì học thì ở trong kháng chiến tôi học ở trong cái trường làng. Thì học lúc đó thì nó Việt Minh nó chưa có cải tổ giáo dục, nó chưa có đổi cái giáo dục thành cái hệ thống học cũng giống y chương trình học của Pháp hồi trước 45. Tức là bắt đầu từ lớp 5, lớp 4, lớp 3, lớp nhì, lớp nhất. Tới lớp nhất là thi tiểu học. Thì ở trong kháng chiến, vì máy bay của Pháp, hàng ngày máy bay của Pháp nó bay vô nó bắn phá, cho nên nó đi mấy cái trường học này kia học ban đêm thôi. Tức là tối là phải xách cái đèn dầu đi, đèn dầu dừa đó. Lúc đó rất là hãm, dầu dừa cũng không đủ nữa, thành ra đổ lấy cái chai cắt hại ra, lấy cái đít chai đổ nước, đổ trên nước, mặt nước chỉ còn một phần dầu dừa, rồi lấy cái miếng vải làm đèn học. Vậy mà tôi cũng học hết được tới tiểu học. Thì khi mà tôi học tới tiểu học thì lúc đó nó gọi là bằng primaire, tiếng Pháp nó gọi là primaire, tiếng Việt gọi là tiểu học. Thì lúc đó ông già tôi không cho tôi học nữa. Ông mới nói rằng con vua thì lại làm vua,
con sải ở chùa tôi quét lá đa, mình nghèo nàn thôi bấy nhiêu đủ rồi. Ông thì tôi ở nhà tôi chăn bò, và đồng thời lúc đó là tôi cũng bắt đầu biết gánh để đi củi. Tôi với bà chị tôi và với ông già tôi thì sáng sớm khi mà hầu đó đâu có biết giờ giấc gì, cứ gà gái canh một là dậy rồi gói cơm, nó là cơm chứ thật sự ra là thứ năm, nghĩa là chỉ gạo khoai lang khô, là củ mì khô, rồi có một nửa cơm nửa gạo, rồi gói bằng cái mông nó cao, rồi đi bộ lên trên núi, lên trên núi mà phải lên trên núi đó. Rồi thì ông già tôi với đây đống củi ruộng bó nhỏ đó, thì tôi một gánh nhỏ và chị tôi gánh nhỏ, ông già tôi gánh nhỏ, thì chiều tối thì mới gánh củi về, rồi bữa sau mới đem ra chợ bán. Ruộng đất thì không có gì hết, ông già tôi chỉ có cái vườn với một miếng ruộng nhỏ thôi ở trong cái vùng Việt Minh đó, mà nó sắp hạng nghề giàu đó, thì gia đình của tôi thuộc gia đình bằng nông. Lúc đó thì Việt Minh nó sắp thứ hạng trong xã hội đó, thì cố nông là không có cái gì hết, chỉ có cái nhà lụp xụp, nhà đất, nhà tranh vách đất nhỏ thôi, thì ở trong cái vườn của mấy người nọ bà con đó chẳng hạn, chứ còn không, tức là cố nông. Bằng nông á thì có cái nhà tranh vách đất và có miếng vườn và nhỏ, rồi lên tới trung nông, rồi lấy phú nông, rồi tới địa chủ. Tôi đợi địa chủ đại khái như vậy, thì gia đình của nhà tôi là thuộc thành phần bằng nông như vậy. Thành ra học tới tiểu học xong thì ở nhà chăn bò. Thì nhưng mà năm 1953 thì có ông thầy mà ông dạy học tôi hồi tiểu học, ông mới được Việt Minh nó cho lên dạy trung học. Hồi đó thì bắt đầu là Việt Cộng nó đổi lại, Việt Minh nó đổi lại là trung học thì nó gọi là cấp 2, tiểu học nó gọi là cấp 1, rồi trung học đệ nhị cấp thì nó gọi là cấp 3. Thì nhưng mà nó đổi lại đó là hệ thống học của nó thay vì 12 năm thì nó đổi là còn 9 năm thôi, tức là lớp cấp 1 là từ lớp 1 tới lớp 4, cấp 2 từ lớp 5 tới lớp 7, rồi cấp 3 lớp 8 tới lớp 10, 8, 9, 10 đúng rồi. Thì ông thầy đó ông đi chủ nhật thứ bảy ông đi dạy, ông đi cách nhà tôi khoảng 10 cây số, ông đi ngồi. Thì ông thấy tôi đang ngồi chăn bò, mà tôi cầm một quyển sách toán mà tôi học. Quyển sách toán đó là sở dĩ tôi có đó là vì cái ông ở trong xóm đó, ông đó ông cũng lớn hơn tôi khoảng 7 tuổi, lớn hơn tôi khoảng 7 tuổi vậy đó. Thì ông cũng dạy học, thì ông tôi nói với ông là tôi thích học mà tôi không, thì ông mới để ông lấy quyển sách toán của lớp 5 đó, ông cũ ông cho tôi. Thì khi mà tôi vừa ngồi chăn bò thì chăn bò ở đó là chăn bò trên cái gò mã, cái người Bắc gọi là bả tha ma, ở người Trung tôi gọi là gò mã. Thì tôi để bò ăn, một nhà tôi có được một con bò cái nhỏ thôi. Thì tôi vừa ngồi mà tôi cầm sách, tôi học, tôi ấy kìa. Thì cái ông thầy đó ông đi ngang qua, ông về ông đi ngang qua, ông ở trong cũng cùng thôn với tôi, ông gõ cái đầu tôi ngước lại, tôi thấy ông mà tôi đứng, tôi khoanh ra tôi chào thầy. Cái nó ông mới lấy cuốn sách ông coi.
Xong rồi cái ông đi về, ông con làm gì đó, con giờ thầy, con ngồi con đọc sách kia. Cái tự nhiên á, tối á, ông xuống, ông tới nhà tôi, cái ông gặp vợ tôi, gọi vợ tôi, ông mới nói vợ tôi, ông gọi